con gái rồi nỗi buồn phận gái nè, nỗi buồn phận gái. Chị mời Đào, mời em gái sáng ngô nha, lên sân khấu. Rồi ca sĩ mình vào một bạn gái năm 72 nha. Tiếp theo là anh Thanh Nguyễn nha, Thanh Nguyễn ơi, rồi tới bạn gái. Nghe lá rụng mà thấy buồn trong lòng, vẫn chưa thành anh dấu khổ nên em đành cô quần. Từ cuối chia tay mình cách anh biệt đôi thương, anh thì vui sướng còn em dương ao thương. Đàn đêm dài khắp khỏi sầu thương, hơi sương mà lạnh thấu tim. Gặp ai ngồi đây nhau thân phận, kiếp mang lòng lòng đậm tâm tâm cao như tháng đời quá nhiều cây đắng. Chuyện chiên tình chẳng thôi bao nhiêu, lúc mới quen ai cũng lời nói ngọt ngon, lời thề đón hẹn nào là lúc nguyên buồn ớt nhau cho nắng đã đầu vừa khó khăn con sẽ xoay dần thế vậy mà đang đã lo mong. Để bây giờ em sống nhớ lại thở mới yêu nhau, anh cứ thủ thì gửi trao bao cảm lời ơn em. Ước hẹn gần sẽ cùng em chung chạy xanh bước đẹp mới lương duyên đời bên nước.
Cảm ơn Ngọc Tuyền nha, cảm ơn Sánh Hồ, cảm ơn cả nhà đã sử dụng cho hai chị em. Bằng đầu tiên thì hát ra giao lưu với lại em gái. Chúc em một buổi tối vui vẻ an lành. Giọng ca của em gái sáng luôn. Lời hứa ước mong em còn chi khác, nhắc lại tình xưa mà nữa mất tung dòng. Thôi chẳng còn đâu bao đổ hồn, khi em đã thấy lòng đổi già trách mang xa vợ chồng. Lẽ hôm em cũng xuống cánh tầng, thầm đặt ai ký xa bởi ta u phần, để cho lỡ làm mong ước đôi. Thì cảm ơn em nhiều, cảm ơn Bích Phượng, Đặng Hải, Ngọc Tuyền. Thôi kể từ đây bóng chim tan ca, lá đã xa cần em đành phải đơn côi. Cảm ơn đàn gái. Đạp con tim chập chờn đau thương.
Hay quá em gái yêu ơi, cảm ơn ngon rất nhiều nha. Chúc em buổi tối và vui vẻ bên gia đình. Rồi, hai chị em cảm ơn các anh chị em cổ vũ cho hai chị em.